Và mình cảm thấy cái bịch này khác cái bịch khác. Mình cảm thấy là nó phồng hơn những cái bịch nãy giờ mình đang mở ra. Hồi nãy mình mới lắc lên thì mình cảm thấy cái độ đập vào tay mình có vẻ khá là mạnh. Có nghĩa là cái khả năng được double trouble của chúng ta đã tăng lên thành 40% rồi. Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với lại phần 2 của Tom and Jerry Mini Me's 2. Và trước khi bước vào phần 2 thì chúng ta hãy cùng nhìn lại coi ở phần 1 của Tom and Jerry Mini 2 này chúng ta đã sưu tập được những con gì rồi? Và đa số thì chúng ta sưu tập được nhiều phiên bản của em Jerry và những người bạn ở phe chuột. Và nếu nói về những người bạn của Jerry thì chúng ta có em chim cúc cu này, Tuffy, vì không đứng được nên mình đã đội ngược đầu nó lại. Một người họ hàng của Jerry, Merlin. Và em cuốn con này không hẳn là nằm ở bên phe của Jerry hay là nằm ở bên phe của Tom. Em đó là con của em chó Spike tên là Tyke. Và ở phe mèo thì chúng ta chỉ mới mở được em Puff này thôi. Trong phần này chúng ta sẽ mở ra 8 bịch còn lại để xem chúng ta có mở ra được một em Secret không. Bây giờ hãy bắt đầu với bịch đầu tiên. Gì? Tuffy. Đói bụng quá à, cho ăn đi. Em Tuffy này thì đang đội một cái nón ngủ màu đỏ, cùng với đó là một chiếc khăn cũng màu đỏ luôn. Cái khăn choàng của em nó là siêu dài luôn, đang bay phất phới ở trong gió nè. Và cái hình dạng này của Tuffy xuất hiện trong phim The Little Orphan năm 1949. Và các bạn có biết không, cái tập phim này nè, nó được remake lại vào năm 1957 với tên là Feeding the Kiddie. Thì cái phiên bản Feeding the Kiddie, cái em Tuffy này nè, cũng y chang cái hình dạng này luôn. Nhưng mà cái nón ngủ với cái khăn của em nó thì được đổi màu. Và trong tập đó thì Tuffy đi khắp mọi nơi để mà tìm đồ ăn. Ăn sữa nè, ăn thạch trái cây, ăn cả một trái cam luôn. Ý, mắt của em nó thì đang nhắm lại thành cái hình dấu ngã. Hả miệng to thiệt là to. 4 ngón tay nhỏ xíu xìu được tạo hình rất là tỉ mỉ. Trong đó có một ngón tay chỉ vào miệng mình, bảo cho ăn đi. Chúng ta cùng mời em Tuffy này đứng lên hàng 2. Một bịch tiếp theo nào. Chúng ta đã mở ra được một em Tom. Nhưng mà đây không phải là Tom, mà là anh họ của Tom. Em Tom này đang ngồi trong một cái tư thế rất là co ro sợ hãi. Hai chân lại thu vào nhau nè. Hai cái tay thì để ở trước phía người. Nhìn khuôn mặt của nó trông đang rất là sợ hãi luôn. Phiên bản này được gọi là Trembling Tom. Khác với phiên bản Jerry là cái miệng của nó chúng ta chỉ thấy là một cái mặt phẳng thôi. Cái phiên bản của miệng của em Tom thì cái miệng nó nhìn cảm thấy nó sâu hun hút vào phía trong luôn á. Bởi vì nó là một cái vòng cầu ở phía trong miệng của nó. Và cái lưỡi của nó thay vì chỉ là một cái phần nặng gồ lên thôi, cái này họ đã nặng ra cho nó một cái phần thịt rõ ràng chìa ra luôn. Bởi vậy mình thấy cái phiên bản há miệng này của Tom nó sinh động hơn là cái phiên bản há miệng của Jerry. Cái phần phình lên là cái đôi má phúng phính của nhân vật. Ở phần này thì nó không có khác gì ở các phiên bản nhân vật khác. Nhưng mà cái má phúng phính của em mèo sợ hãi này nó được nối với cái râu của nó. Và ở cái tư thế này nếu chúng ta không có nhìn thẳng vào mặt em nó thì nó cũng đang giống như là cái tư thế của những em cún đang ngồi chờ thức ăn vậy á. Thè lưỡi ra là giống nè. Nhưng mà ở phiên bản này đôi mặt của nó đang sợ hãi. Khác với Tom thì anh họ của Tom rất là sợ chuột nha. Cái tư thế này á, thì ở trong phim hoạt hình mình vẫn chưa có tìm ra được cái tập phim nào nó y chang như vậy. Nhưng mà với cái phiên bản mèo sợ hãi như thế này thì mình nghĩ là nó có thể giống trong cái tập phim Time is Happy năm 1957. Nếu các bạn thấy cái tập phim nào mà nó giống cái phiên bản này hơn, các bạn có thể comment bên dưới cho mình được biết với nha. Còn bây giờ chúng ta đi tới cái bịch tiếp theo thôi. Well, và ở cái phiên bản này thì em Tom chúng ta không có thể đứng hoặc là ngồi ở trên hai chân trước của nó được. Bởi vì nó bị ngã ra sau á. Cho nên cái tư thế của nó hơi rướn người ra sau một chút xíu. Bây giờ hãy mở cùng lúc 2 bịch nữa là bịch số 13 và bịch số 14 trong tổng số 18 bịch của chúng ta. Một em màu đen. Và em này có tên là Muff. Wow, một cặp song sinh. Ủa không phải, lộn. Mình cứ ngỡ là chúng ta sẽ mở được một cái phiên bản nữa là cái phiên bản của em Flip. Nhưng mà không phải.
Đây là phiên bản Bossy Topsy. Và đây chúng ta đã mở được em mèo thứ hai trong bộ ba siêu quậy. Em mèo có tên là Muff, một em mèo đen. Nhưng mà em nó không có hẳn là đen tuyền đâu. Ở cái chóp của phần đuôi nè vẫn là một cái màu trắng. Chân, tay, ngực, miệng và cái lông mày của em nó vẫn là mang một cái màu lông màu trắng. Thì cũng giống như em Tuff màu cam, em Muff của chúng ta cũng có một cái đôi mắt long lanh lóng lánh, vô số tội. Quả không hổ danh là song sinh phải không nào? Hai em nó y chang đúc ra từ một khuôn luôn. Và mình nghĩ là chúng nó được đúc ra từ một khuôn đó chứ, chỉ là sơn màu khác nhau thôi. Và đây, trong tổng số 18 bịch thì đây là em mèo thứ tư mà chúng ta mở ra được. Em này là Topsy, không có xuất hiện nhiều ở trong phim Tom and Jerry. Và mình nghĩ cái phiên bản Bossy Topsy này được lấy hình ảnh từ tập phim Professor Tom năm 1948. Trong tập phim đó thì mèo Tom của chúng ta đang đóng vai là một người thầy để dạy em Topsy làm sao mà để bắt được chuột. Mèo thì phải ghét chuột chứ, nhưng mà em Topsy của chúng ta thì lại không có thích điều đó, nó muốn làm bạn với chuột cơ. Nhưng để nghe lời thầy Tom thì em Topsy của chúng ta cũng cố tỏ ra hách dịch một chút xíu. Bằng cách là người của em nó thì đổ lên phía trước, hai tay thì chống nạnh hai bên để tỏ ra quyền uy, đôi mày thì nhíu chặt lại, mắt thì đang cố tỏ ra nguy hiểm. Cái mỏ thì trề ra như thế này, không những là trề ra mà nó còn hét lên nữa. Và vì hơi cố rướn người lên phía trước, cho nên em nó chúi nhủi ra phía trước luôn. Chúng ta chỉ còn 4 bịch nữa thôi, không biết là trong 4 bịch này có mở ra được secret không nữa. Để đẩy nhanh tiến độ thì mình sẽ mở ra 3 bịch tiếp theo luôn. Mình hy vọng là trong 3 bịch này mình sẽ mở ra được em mèo flop cuối cùng này. Vừa mới nói em nó luôn, em nó đã xuất hiện rồi. Muscle. Đây là em mèo cuối cùng trong bộ ba siêu quậy. Em này tên là Fluff. Anh em của nó gồm một bé mèo cam tên là Tuff và một bé mèo đen tên là Muff. Ba anh em này thì được bà chủ mang về trong tập phim số 67 tên là Triplet Trouble năm 1952. Lúc đầu thì cứ tưởng là ba em này ngây thơ nha, nhưng mà không phải đâu. Ba anh em này là ba anh em rất là siêu quậy. Đằng sau sự ngây thơ đó là một sự ranh ma. Chúng cứ liên tục bày trò và nghịch phá Tom and Jerry, mang đến rất là nhiều rắc rối cho bộ đôi mèo và chuột Tom and Jerry. Và cuối cùng là bộ đôi Tom and Jerry này đã phải hợp sức để mà ngăn chặn sự gây rối của ba anh em này và dạy cho chúng nó một bài học. Và cũng xuất hiện ở trong tập Triplet Trouble cùng với lại ba anh em này. Ở series 1 chúng ta đã mở ra hai hình dạng của em Jerry, đó là em Sausage Jerry và em Waffle Jerry. Và hai hình dạng này cũng là hai hình dạng mà em Jerry bị biến thành khi mà bị ba em mèo này chọc phá đó. Kế đó chúng ta có em Devilish Jerry, một em Jerry ác quỷ. Đây là em chuột chỉ xuất hiện khi mà em Jerry của chúng ta đang cảm thấy ghen tị thôi, vì mèo Tom không có đang dùng thời gian để mà chơi đùa rượt đuổi Jerry mà dùng thời gian để mà tán gái. Và những tập mà em chuột này xuất hiện có thể được kể tới như là Springtime for Thomas vào năm 1946 hay là vào tập Smitten Kitten năm 1952. Về ngoại hình thì em chuột ác quỷ này có một cái đặc trưng rất là ác quỷ khi em nó có một cái đôi tai nhọn hoắt, một cái cặp sừng màu xanh lá đậm hơn và một cái đuôi hình mũi tên. Thậm chí là cái đuôi này đang có hình dấu chấm hỏi luôn á. Hai tay của nó thì đang đứng khoanh lại với nhau và đang có đôi mắt nhìn rất là khinh khỉnh nha. Để xem coi đang làm gì đó, gì ngon không? Và bởi vì em nó là ác quỷ của Jerry cho nên cái chỏm tóc này không thể nào sai biệt. Và nếu nhìn vào cái đôi tay khoanh lại thì bên này là cái bàn tay nó được nhét vào trong, là không có thấy cái bàn tay rồi. Nhưng mà còn ở bên cái bàn tay mà chúng ta có thể nhìn thấy đó thì từng cái ngón tay của em nó được thể hiện rất là rõ ràng. Và mình để ý có một cái điểm nữa cũng khá là thú vị. Cái miệng khinh khỉnh của em nó nè, thay vì là dùng cọ vẽ một cái đường xích lên thì em nó được các nhà tạo hình nặn ra một cái đường lõm vô trong. Và mình nghĩ thì cái điều này đã làm cho cái mô hình này nó sống động hơn một xíu nữa. Và đây chúng ta có em Muscle xuất hiện trong tập Jerry's Cousins năm 1951. Em này luôn được thấy với cái hình dạng là cái nón màu xanh và cái áo đặc trưng màu vàng dài đến tận gót chân luôn.
Và trong phim em này được xuất hiện như là thiên địch của tất cả các loại mèo. Nhìn cái đôi mày nghiêm nghị và cái miệng của nó thôi cũng đủ thấy cái độ uy tín của em này đó là như thế nào rồi. Và chỉ cần Tom hay là những cái em mèo khác lén phén thôi thì em Muscle này của chúng ta có thể dần cho tất cả các thể loại mèo ra bả luôn. Và điển hình thì chúng ta đã từng thấy em chuột đã từng đánh em mèo Tom va vào cái bình hoa và em mèo Tom biến thành cái bình hoa luôn. Hay là cùng trong tập phim đó thì em mèo Tom của chúng ta cũng bị biến thành trái bowling. Sẽ có sắp xếp một chút xíu trong đội hình của chúng ta, đó là chúng ta sẽ cho 3 em Triplet Trouble này đứng cùng với nhau. Kế đó là Devilish Jerry và em Muscles. Và nếu bạn đã tận hưởng video đến giây phút này thì bạn có thể bấm nút subscribe kênh mình để tiếp thêm nguồn động lực cho mình làm ra nhiều video khác. Bạn đã bấm nút rồi phải không? Mình cảm ơn bạn rất là nhiều. Và cùng nhìn lại danh sách tất cả các nhân vật. Ở mặt này thì tất cả các nhân vật hiện lên chúng ta đã mở ra được rồi. Duy nhất chỉ có em Double Trouble, em Secret này là chúng ta chưa mở ra được. Còn bên đây thì là em Goofy Jerry, chúng ta vẫn chưa mở được. Có nghĩa là một trong hai nhân vật đó, một là chúng ta có được Secret, hai là chúng ta sẽ mở ra được em Goofy Jerry. Và theo các bạn dự đoán là may mắn có đến với mình không? Đó là mình sẽ mở ra được em Secret hay là chỉ đơn thuần là sưu tập được trọn bộ thôi. Và mình cảm thấy cái bịch này khác cái bịch khác. Mình cảm thấy là nó phồng hơn những cái bịch nãy giờ mình đang mở ra. Có nghĩa là 20% là chúng ta có may mắn được Secret chăng? Hồi nãy mình mới lắc lên thì mình cảm thấy cái độ đập vào tay mình có vẻ khá là mạnh. Tức là nó có thể là được một cái nhân vật khá to. Có nghĩa là cái khả năng được Double Trouble của chúng ta đã tăng lên thành 40% rồi. Và liệu với 40% này thì có đủ sự may mắn để mà mở ra được em Secret không? Wow. Trời, wow, mình không ngờ nha, cái phỏng đoán của mình đã đúng rồi. Và chúng ta đã mở được Double Trouble. Mô hình này được thiết kế dựa trên tập phim Safety Second năm 1950. Đây là tập phim lấy chủ đề vào ngày 4 tháng 7, là ngày Quốc khánh Hoa Kỳ, cho nên trong tập phim đó, chuột Jerry đã cố gắng dạy Tuffy một cách đốt pháo an toàn. Nhưng mà em nó còn nhỏ quá mà, em nó không có chịu nghe lời, cho nên có rất là nhiều lần Tuffy đã đốt pháo và nó phát nổ một cách rất là không mong muốn. Đôi mắt thì đang cau lại rất là nghiêm nghị và đang bế đứa cháu của mình để cho nó coi cái quy định của cái ngày này. Make it safe and sane, giữ cho nó an toàn và lành mạnh. Còn chuột Tuffy của chúng ta có cái mặt ngây thơ. Biết gì đâu, đã làm gì đâu. Oopsie, ở phiên bản này thì chuột Jerry của chúng ta bị mất cái chỏm tóc ở trên đầu rồi nè. Dù gì thì Tuffy có một người cậu bảo vệ mình như vậy, thật là một em chuột may mắn. Có một cái chi tiết khá là hay nha, cái tay của em Tuffy đang quàng qua cổ của Jerry nữa nè. Có một điều rất là hu ở đây. Bởi vì là mình đã mở được cái phiên bản Secret, nên chúng ta không có phiên bản em Jerry hài hước này rồi. Không biết có được voi đòi tiền không, khi chúng ta vừa muốn có được Secret mà vừa muốn có được đủ bộ, và đặc biệt là có được cái con hài hước nữa chứ. Hay da, mình thật là tham lam mà. Hai hàng ở trên đây là tất cả các nhân vật trong Tom and Jerry Mini-Me Series 2. Và còn hàng dưới này, chúng ta có Tom and Jerry Mini-Me Series 1, series đầu tiên của chúng ta. Trong tất cả các nhân vật Tom and Jerry ở đây, các bạn thích nhất là nhân vật nào? Tom, Jerry hay là em chim cút cu? Hãy comment bên dưới để chúng ta cùng trao đổi nha. Và cũng đừng quên bấm nút subscribe kênh mình để chúng ta tiếp tục với cuộc hành trình này. Bây giờ thì xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Cái phiên bản Trembling Tom này nó còn nhỏ hơn em Topsy nữa.